đẹp quá. Cái này trồng mấy tháng chị? 6 tháng. À 4 tháng. Wow. Trồng quanh năm. Trồng quanh năm. Làng hoa Sa Đéc. Chà ơi. Ghép nhạc luôn. Đây là hoa còn nhỏ. Lớp này ra, lớp kia vô. Hello các bạn. Đây là bầu trời chiều hoàng hôn ở làng hoa Sa Đéc. Đây là cầu Sa Đéc 2. Rất là đẹp. Trên này là cái bông. Trời chỉ mưa. Trời đổ mưa.